Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Rock F2P. Như vậy là chế độ chơi nhà vô địch Olympia hiện tại đã có bảng xếp hạng rồi. Và trong video ngày hôm nay của chúng ta sẽ cùng đi tìm hiểu cách để các bạn có thể lên được cái thứ hạng cao nhất cho dù các bạn là người chơi như thế nào nha. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng đi tìm hiểu về bộ skill mà các bạn sẽ sở hữu ở trong chế độ chơi này. Thì các bạn ấn vào cái đội hình thiết lập, ở đây các bạn sẽ được thiết lập trước 3 đội hình cùng với cái bộ skill hoàn toàn mới. Chúng ta sẽ có 4 bộ skill tương ứng với bộ binh, kỵ binh, cung thủ và hỗn hợp, hay là anh em chúng ta hay gọi là mix trúc. Và với mỗi bộ kỹ năng này các bạn đều sẽ có một skill, mình sẽ tạm gọi là skill cuối đi, skill chuyên môn đi ha. Thì ở đây chúng ta sẽ có một skill, ví dụ như ở bộ binh các bạn sẽ có một skill, đó là các bạn có thể phục hồi, là chữa lành đơn vị của các bạn trong 30 giây với hệ số chữa lành là 500, hoặc là cái skill hồi sinh, ngay lập tức hồi sinh tất cả đội quân rút chạy nằm dưới quyền chỉ huy. Thì hai cái kỹ năng phục hồi và hồi sinh này thì cả 4 đạo quân các bạn đều sẽ có hai kỹ năng này nha. Nhưng ở mỗi loại quân chuyên biệt các bạn sẽ có những kỹ năng hoàn toàn khác biệt mới. Ví dụ ở nhánh bộ binh thì các bạn sẽ có một kỹ năng sử dụng cho chuyên bộ binh, đó là các bạn sẽ tăng tấn công của bộ binh lên 80%, đồng thời các bạn sẽ tăng 30% sát thương gây ra cho kỵ binh trong vòng 60 giây. Còn đối với kỵ binh thì các bạn sẽ có tăng 80% tấn công kỵ binh và tăng 30% sát thương lên cung thủ trong 60 giây. Và cung thủ cũng tương tự như vậy, các bạn sẽ tăng tấn công của cung thủ lên 80%, đồng thời là tăng thêm 30% sát thương gây ra cho bộ binh trong 60 giây. Thì cái sát thương gây ra này nó chỉ áp dụng cho duy nhất cái đơn vị mà bị cái loại quân đó khắc chế mà thôi. Ví dụ như là kỵ khắc cung, bộ khắc kỵ và cung khắc bộ thì các bạn sẽ được tăng sát thương lên cái đơn vị mà cái loại quân của các bạn khắc. Và đặc biệt hơn đó là những cái skill này chỉ có tác dụng lên cái đơn vị lính chuyên biệt mà thôi. Ví dụ như skill của bộ thì chỉ tác dụng lên bộ, các bạn mà cầm kỵ mà kích skill bộ là con kỵ đó sẽ không được tăng một cái gì cả. Còn riêng đối với mix trúc thì các bạn sẽ có một cái skill mix, đó là sẽ tăng 60% tấn công và 20% sát thương gây ra trong 60 giây. Và cái điều đặc biệt của mix trúc là các bạn sẽ tăng sát thương gây ra cho tất cả các loại quân chứ không bị giới hạn, đồng thời cái tấn công sẽ được tăng cho cả kỵ bộ cung. Ngoài ra chúng ta còn có một skill khác, đó là tiếng gầm xung trận, mà cả bộ, kỵ và cung thì các bạn đều sở hữu skill này. Riêng hỗn hợp thì các bạn không có, bởi vì cái skill đó nó tương tự như cái skill lãnh đạo thực thụ ở đây. Các bạn sẽ được tăng 40% tấn công cho tất cả loại quân và 15% sát thương gây ra cũng cho tất cả loại quân luôn. Như vậy thì khi mà các bạn vào trong trận chiến ấy, thì các bạn nên chọn skill cuối là skill nào? Thì thực ra mà nói thì ví dụ các bạn chọn skill bộ này đi, các bạn chọn skill triển khai bộ binh này, thì khi vào trận đấu, thứ nhất các bạn sẽ cực kỳ mạnh nếu các bạn cầm cả 3 đơn vị của các bạn đều là bộ binh cả, tức là các bạn chuyên bộ. Và các bạn sẽ cực kỳ áp đảo những người chơi kỵ binh ở trong cái chế độ Olympia. Nhưng khi mà bên đối phương lại không sử dụng nhiều kỵ binh, ví dụ đối phương sử dụng nhiều cung thủ đi, thì các bạn sẽ bị mất đi hoàn toàn cái hiệu ứng 30% sát thương gây ra này. Đây là cực kỳ lớn nha, 30% sát thương gây ra là sẽ tương ứng với cả đam trắng và đam đỏ. Ở nhánh bộ binh thì các bạn sẽ tiếp tục có skill 1 là khát máu, và những skill của nhánh bộ binh ấy thì chỉ được kích hoạt lên những đơn vị bộ binh thôi, nếu đơn vị cung thì các bạn sẽ không kích hoạt được nha. Trong 20 giây tiếp theo, mỗi khi đội quân nhận 3 đòn tấn công thì sẽ được hồi với hệ số chữa lành là 300 và mỗi giây chỉ có thực hiện được một đợt chữa lành. Skill thứ hai là khiên sắt, đó là đội quân bộ binh được chọn nằm dưới quyền chỉ huy sẽ có 50% xác suất được giảm 80% sát thương nhận vào từ đòn tấn công thường trong 30 giây tiếp theo. Ở ô skill thứ hai thì bộ binh tiếp tục có một skill, đây là một skill khiêu khích, khi mà các bạn sẽ được giảm 50% sát thương cho cái đội quân mà các bạn boost skill này, đồng thời sẽ khiêu khích 5 mục tiêu trong xung quanh tấn công cái mục tiêu đó. Đây rõ ràng là một skill sử dụng để khiêu khích rồi. Và cái việc hồi phục 500 sĩ khí này nó sẽ giúp cho các bạn gây nhiều sát thương hơn. Thì ở trong chế độ chơi Olympia các bạn sẽ có thêm một cái đơn vị là điểm sĩ khí, thể hiện là cái cột xanh ngoài cùng đây. Thì cái điểm sĩ khí này càng cao, tức là cái cột xanh càng đầy, thì sát thương các bạn gây ra nó càng tốt. Ngược lại, khi mà các bạn bị swarm, bị tấn công nhiều thì cái điểm sĩ khí nó sẽ tụt xuống. Và khi mà sĩ khí tụt thì rõ ràng binh lính họ sẽ không muốn đánh nhau nữa, đúng không? Nên là sát thương gây ra sẽ giảm đi rất là nhiều. Và với skill 1 này của bộ binh tăng sĩ khí thì sẽ giúp các bạn bị swarm nhưng lượng sát thương gây ra sẽ không bị giảm đi quá nhiều. Tiếp theo là chúng ta có một skill bị động của bộ binh, đó là cứ mỗi khi mà các bạn mất đi 5% đơn vị, mình sẽ tạm gọi là mất đi 5% máu đi, thì các bạn sẽ gây ra một sát thương cho 3 kẻ địch xung quanh với hệ số sát thương là 300, đồng thời các bạn sẽ được giảm thêm
15% sát thương nhận vào trong 3 giây nữa. Một skill tiếp tục nói về cái yếu tố của bộ binh trong chế độ chơi này là một trong những cái yếu tố tăng cơ và gánh chịu sát thương, đồng thời vẫn gây sát thương xung quanh lên mục tiêu. Ở ô skill thứ 3 này thì các bạn sẽ có thêm một cái skill chuyên cho bộ binh ở đây. Đó là khi mà các bạn đứng trong cờ ấy, thì cái điểm mà tính để cướp cờ ấy sẽ nhân lên gấp đôi. Và cứ mỗi đơn vị bộ binh ở dưới quyền ấy, các bạn sẽ được tăng thêm 5 giây. Ví dụ các bạn cầm 3 đạo bộ thì các bạn sẽ tăng 15%. Còn các bạn chỉ cầm 1 đạo bộ thôi thì skill này chỉ tăng cho các bạn cái thời gian đó lên 5 giây thôi. Ở bảng skill cho kỵ binh thì chúng ta có skill 1 là bậc thầy chiến trường. Khi các bạn kích hoạt cái skill này lên thì các bạn sẽ nhận được một cái tầng hiệu ứng chinh phạt cho mỗi đòn tấn công thường trong 30 giây. Và mỗi tầng của hiệu ứng này sẽ tăng cho các bạn 5% sát thương đòn tấn công thường, đồng thời giảm 5% sát thương phản kích trong 10 giây. Và khi các bạn đạt 10 tầng hiệu ứng chinh phạt ấy, các bạn sẽ tăng thêm 80% tấn công kỵ binh trong 10 giây nữa. Và hiệu ứng này chỉ có thể kích hoạt một lần mỗi khi sử dụng kỹ năng này. Đây là một skill khá mạnh, sẽ giúp kỵ binh gây sát thương cực kỳ cao. Các bạn có thể lựa chọn skill thứ hai, đó là sắt từng lát mỏng. Khi mà đội quân kỵ binh được chọn nằm dưới quyền chỉ huy, gây thêm sát thương kỹ năng hệ số sát thương 100 trong 30 giây tiếp theo. Và mỗi khi ra đòn tấn công thường sẽ giảm tốc độ hành quân của mục tiêu đi 30% trong 3 giây. Một skill mình nghĩ là để giữ support khá là tốt. Ở ô skill thứ hai này chúng ta sẽ tiếp tục có thêm cái khả năng double đòn tấn công thường ở trong một turn. Với skill tấn công cấp tập này, khi các bạn búp hiệu ứng này lên thì đơn vị kỵ binh sẽ tấn công thường 2 lần trong một lượt, tức là sát thương đam trắng ấy nó sẽ nhân đôi lên nha. Và dưới này các bạn sẽ có một skill bị động, đó là hành quân thần tốc. Khi mà đội quân kỵ binh nằm dưới quyền chỉ huy chịu ảnh hưởng bởi hiệu ứng tăng tốc độ hành quân thì được tăng 30% tấn công, và các bạn sẽ gây thêm 10% sát thương cho đơn vị quân địch mà đang chịu hiệu ứng giảm tốc độ chạy. Một skill khá ngon. Ở ô skill thứ ba này chúng ta có một skill chuyên kỵ binh khác, đó là đơn vị kỵ binh sẽ sở hữu khả năng đó là không bị giảm tốc độ khi chạy qua những cái rừng bùn lầy trên đường đi, và được tăng thêm 20% tốc độ hành quân. Điều này biến cho những đơn vị kỵ binh các bạn có thể có được một cái lượng sát thương cực kỳ lớn, đồng thời có thể di chuyển rất là nhanh trên bản đồ. Kỹ năng của cung thủ thì cung thủ sở hữu cho mình một kỹ năng mình có thể nói là cực kỳ đặc biệt trong game, khi các bạn có thể biến đơn vị cung thủ của các bạn trở thành một cái tháp canh. Và khi trở thành tháp canh thì các bạn có thể tấn công ở tầm xa. Đây là một skill mà mình đánh giá là cực kỳ lợi hại và khá là thú vị. Nếu các bạn sở hữu 3 cái tháp canh ấy, các bạn có thể hỗ trợ đối phương rất là tốt. Nhưng khi các bạn biến thành tháp canh thì các bạn sẽ nhận thêm sát thương 20% từ mọi nguồn. Một cái đánh đổi khá là căng thẳng. Hoặc các bạn có thể lựa chọn an toàn hơn bằng cái skill đây. Ở dưới này các bạn sẽ có một skill đánh theo hình vòng tròn. Các bạn sẽ thả một cái mưa thiên thạch xuống, gây sát thương hệ số là 500. Đồng thời là cứ mỗi đơn vị cung thủ mà có trong đội hình các bạn ấy sẽ tăng thêm sát thương thêm 200 nữa. Đây là một skill mình thấy là khá là ngon và dễ sử dụng. Các bạn chỉ cần xả trúng nhiều mục tiêu thôi thì đối phương đã chịu một lượng sát thương rất là lớn. Ở ô skill thứ hai này chúng ta có một skill, đó là mình sẽ tạm gọi skill làm choáng đi. Thì các bạn sẽ làm choáng một mục tiêu với thời gian là 7 giây, và cứ mỗi một đơn vị cung thủ các bạn sẽ thêm 3 giây làm choáng nữa. Khá là ngon, khi các bạn làm choáng ấy, đối phương sẽ không gây sát thương được, đồng thời các bạn sẽ dồn cái mục tiêu đó chết dễ dàng hơn. Ở cái skill thứ hai này các bạn sẽ có 40% xác suất giải giáp của một đội quân ở trong tầm nhìn cứ mỗi khi mà quân địch ra đòn tấn công thường trong 20 giây tiếp theo, và cứ mỗi đội quân cung thủ nằm dưới quyền của chỉ huy này xác suất giải giáp sẽ tăng thêm 15%. Như vậy nếu các bạn sở hữu 3 đạo cung các bạn sẽ tăng 45%, cộng với 40% này các bạn sẽ có 85% giải giáp, cực kỳ lợi hại nha. Còn ở ô cuối cùng này thì chúng ta tiếp tục có thêm được một cái skill chuyên cho cung ở đây, đó là các bạn sẽ được tăng tầm nhìn lên 20%. Đó là các bạn sẽ tăng tầm nhìn lên 50% trong 20 giây. Và cứ mỗi đội quân cung thủ nằm dưới quyền của chỉ huy này sẽ tăng thêm 50%. Còn ở nhánh hỗn hợp này thì chúng ta có một bộ skill gần như là thiên về support các bạn. Khi mà các bạn sẽ có một skill dựng khiên tồn tại trong 3 giây. Và cứ mỗi đội quân hỗn hợp nằm dưới quyền chỉ huy này thì hệ số khiên đã tăng thêm 300. Hoặc các bạn có thể thay vì búp khiên thì các bạn có thể chọn cái skill ở dưới, thì các bạn sẽ được cái khả năng hồi máu trên diện rộng. Tương tự thì ở ô skill thứ hai thì chúng ta tiếp tục có một cái skill hồi sĩ khí. Và hồi sĩ khí ở đây thì các bạn có thể hiểu nôm na là sát thương của đội quân gây ra nó sẽ được duy trì theo thời gian, bởi vì các bạn sẽ không bị giảm sĩ khí thì sát thương gây ra lúc nào nó cũng ổn định. Còn ở dưới này mình thấy đây là một skill rất là đặc biệt, khi các bạn sẽ tăng 10% tấn công, phòng thủ và máu cho đội quân của bản thân hoặc đội quân của đồng minh được chọn trong suốt trận chiến. Các bạn lưu ý nha, và cùng một đội quân có thể được tăng cường bởi kỹ năng này nhiều nhất một lần mỗi trận. Tức là các bạn chỉ có thể búp 10% công thủ và máu này cho một đội quân một lần thôi. Và cứ mỗi cái đơn vị mix trúc
mà bạn cầm vào chiến trường ấy thì hiệu ứng này sẽ tăng thêm 5%. Tức là nếu các bạn cầm 3 đội bích trúc ấy thì hiệu ứng này sẽ tăng là 10 cộng với 5% nhân 3 đã tổng cộng là 25% công, phòng thủ và sức khỏe. Điều này sẽ biến cho những cái đội quân ở trên chiến trường các bạn ấy nó sẽ mạnh hơn rất là nhiều. Còn ở cái ô skill thứ ba này thì các bạn không có thêm một cái skill nào đặc biệt cho bích trúc cả. Tổng kết lại, nếu mà mình được nhận xét ấy, thì mình sẽ nói đó là bộ binh các bạn sẽ thiên về đánh tăng cơ hơn. Kỵ binh các bạn sẽ thiên về kiểu như là sốc sát thương, di chuyển nhanh, và đặc biệt sát thương của kỵ binh cực kỳ nhiều nha. Nếu mà kết hợp với hạng vũ ở trong chế độ chơi này mình nghĩ là rất là mạnh. Còn cung thủ thì sẽ thiên về cái khoản hiệu ứng cũng như là gây sát thương diện rộng hơn. Đặc biệt là cái skill choáng của cung thủ ấy, mình nghĩ là nó sẽ có rất là nhiều tác dụng ở trong chế độ chơi này. Khi các bạn có thể choáng mục tiêu thì mục tiêu vừa không gây sát thương được và các bạn truy đuổi họ cũng dễ dàng hơn. Còn đối với bích trúc thì sẽ là một cái đơn vị hỗ trợ khi các bạn sẽ tăng chỉ số hồi máu, hồi nộ cho mục tiêu. Nhưng mà mình nghĩ rằng nếu các bạn cầm bích trúc như thế này rất khó để các bạn có thể mang được 3 đạo bích trúc vào game. Hiện tại thì có lẽ là các bạn chỉ có một cái đạo bích trúc mà mình thấy hay sử dụng nhiều nhất, đó chính là Chazan. Và cùng lắm là các bạn cầm thêm AE đi chính nữa thì các bạn sẽ có 2 đạo bích trúc, nhưng mà thường thì anh em sẽ cầm là Chazan AE. Như vậy là bích trúc mình nghĩ là một cái thể loại mà sẽ kén người chơi hơn, mà đa số người chơi các bạn sẽ chọn là bộ kỵ cung. Ok, như vậy là trước khi mà mình bắt đầu và mình test thử một trận Olympia ở cái chế độ chơi mới này, thì nếu các bạn cũng là người yêu thích tựa game Rise of Kingdom và các bạn muốn theo dõi nhiều hơn về những video hướng dẫn về những tính năng trong game cũng như là cách để các bạn có thể mạnh hơn mỗi ngày, thì các bạn có thể cân nhắc cho mình một like và đăng ký kênh. Ở đây mình sẽ cung cấp cho các bạn những cái video giải trí xung quanh cái tựa game Rise of Kingdom cũng như là các hướng dẫn để các bạn có thể chơi về tất cả những vị tướng hoặc những cái event trong game nha. Rồi bây giờ mình sẽ vào mình tìm trận thử. Cái mùa này thực ra mình đã đánh trước một trận hồi nãy rồi để mình test xem có lag không, để mình quay video. Thì hiện tại mình đã thấy là nó cũng không lag lắm, nói chung là nó ở trong cái mức mình chấp nhận được. Ok, mình đã tìm được trận rồi, vào thôi. Có một bạn ở Việt Nam ở bên này, không biết là bạn có xem kênh của Rock F2P không. Rồi, ở đây thì mình đã set cho mình sẵn trước một đội hình, đó là Quan Vũ Alex, Nebuzi và CM Haran. Mình sẽ xác nhận luôn. Rồi, vào game rồi. Thực ra thì chế độ chơi Olympia đợt này mình cảm giác là cập nhật xong thì nó cũng đỡ lag đi khá là nhiều. Và ngoài ra thì mình thấy là hiện tại trong game thực sự là cũng chưa có một cái meta nào các bạn. Nên nếu mà các bạn nào mà biết rằng trong game hiện tại cái meta chơi như thế nào để win cho nó dễ thì các bạn có thể bình luận ở phía bên dưới nha. Uầy, tiếng hơi to, mình sẽ bật bé tiếng đi một chút. Rồi, mình sẽ điều quân. Ở đây thôi, mình sẽ ăn cái cờ này cho lên 3 điểm trước đi. Để nó lên mắc cái cột này thì khi mà đối phương cướp cờ ấy mình sẽ không quá sợ. Và mình sẽ đi xuống dưới nha. Hiện tại bên mình thì đang có một ông OG44 này đang cầm cho mình 2 đạo tím ạ. 2 đạo tím thấy giảm uy tín khá nhiều nha. Có vẻ như là có cái bạn RO2K này khá là mạnh. Mình sẽ đi xuống mình chiếm ở dưới. Rồi, quân địch đã chiếm xong ở mid của bên mình rồi, khá là đông ở mid. Ở dưới có vẻ ít hơn, mình sẽ đánh ở dưới này. Ở dưới đối phương chỉ có một đạo Edward thôi, mình sẽ bỏ qua nha, mình sẽ bỏ qua đối phương. Mục đích của các bạn là cướp cờ chứ không phải là đánh. Nếu các bạn muốn đánh nhau thì các bạn cũng chạy vào trong cờ rồi hãy đánh. Mình sẽ đánh cái đạo Edward trước nha. Vâng, đối phương khá đông đấy. Ramses này. Mình sẽ choáng cái đạo Ramses này. Ramses Tomirit. Mặc dù các bạn có thể cảm thấy là nó hơi lag một chút, nhưng mà thực sự là đối với cá nhân mình thấy là cái chế độ chơi Olympia này ấy, thì cái map này nó đã đỡ lag hơn rất là nhiều rồi. Rồi, mình sẽ hồi máu nha. Ngoài ra thì lần này thì Olympia họ cũng bổ sung cho các bạn rất là nhiều cái cách để các bạn chơi nó vui hơn. Tiêu biểu nhất là game cập nhật thêm những cái tiếng nói khi mà các bạn cướp cờ và những hiệu ứng giết địch này. Khá là thú vị, là mình nhớ tới những tựa game MOBA khác. Và theo như để ý của cá nhân mình ấy, thì có vẻ như là khi mà game cập nhật đấu xếp hạng ấy, thì anh em đánh có vẻ như là try hard hơn khá là nhiều. Không còn những cái pha mà đi lỗi cũng như là không cướp cờ tham với đánh nhau nữa. Mình thấy là đa số anh em đều di chuyển về cờ nó khá là hay. Hiện tại bên mình đang dẫn 3 cờ rồi. Đa số vẫn là bộ binh và kỵ nha. Có vài người xài mic trúc. Sẽ về mình lấy cái cờ ở nhà này. Tỷ số cờ đang là
4-1 cho bên mình. Vừa nói xong thì đã bị mất một cái cờ góc trên rồi. Game cũng cập nhật cho thêm cái tính năng đầu hàng nữa, thành ra là chơi bây giờ cảm giác nó cũng khá là nhẹ nhàng các bạn. Đây, kệ đi, đối phương dí thì dí chứ mình chỉ có đứng cướp cờ thôi. Rồi, đối phương đến thì gõ thôi. Cố lên. Quan Vũ. Ông này thả đạo. Chơi cái này anh em phải để ý là không có thả ra đạo chạy tự do thế này, rất là dễ bị dắt. Sai skill khiêu khích luôn. Rồi, sau khi vào game một thời gian thì mới được kích hoạt skill chuyên môn. Hiện tại mình đang đánh ở rank gọi là rank đá, thành ra là có vẻ là chơi nó khá dễ, không có gì khó khăn cả. Kéo ra mid đi. Bình để ý của Bình ấy thì có vẻ như là anh em hiện tại đang khá là ham đi chiếm cờ và không có tập trung giữ cờ nha. Có lẽ là đây cũng là lý do mà muốn lên rank cao mình thấy rất nhiều người bọn họ hay chơi chuyên kỵ các bạn. Tại vì khi mà ví dụ như mình đi, mình đã kéo cả 3 đạo đi cướp cờ này, mình không để đạo nào ở lãi thì đối phương cầm kỵ chạy nhanh, đối phương sẽ đảo và lấy cờ mình rất là nhanh. Và khi đối phương lấy được cờ ấy thì mình sẽ không được điểm. Đối phương nhiều khi cũng không cướp được cờ đâu, nhưng mà mình không được điểm, tức là đối phương đã có lợi rồi. Mình sẽ diệt con Ramses Tomirit này, một cặp đôi khá là mạnh nha. Thực ra Ramses Tomirit là một cặp đôi mà mình thấy debuff khá là ok. Tại con Ramses ra skill cũng chậm. Kệ đi, mình sẽ cho Nebu sang góc bên kia. Tại vì nếu mình ở đây mình giữ ấy, chưa chắc mình đã giữ được, trong khi đối phương chắc chắn cái này mình sẽ không lấy được. Nên là mình sẽ điều quân sang mình ăn cờ của đối phương. Và mình để ý rằng cái việc đấy nó sẽ có hiệu quả hơn. Ví dụ như mà mình đứng đây mình đép cờ đi, giả sử đối phương đánh thắng mình thì mình vừa mất cờ này và mình vừa không ăn được cờ này. Giả sử đối phương đánh huề mình thì đối phương vẫn có cái lợi hơn ở cờ dưới này, nên là mình sẽ đi cướp. Mình sẽ thích đi cướp cờ hơn. Hiện tại bên mình đang dẫn khoảng 600 điểm, không quá nhiều nhưng mà cũng là có lẽ là cũng là cái mức an toàn. Mình sẽ chờ nó full cái cột này rồi mình sẽ qua cờ bên địch luôn. Ở cái ô skill thứ 3 này thì mình nghĩ là đa số anh em sẽ nên lấy cái skill chạy nhanh. Nó sẽ giúp các bạn cướp cờ dễ. Còn những cái skill khác nữa tăng tầm nhìn thì mình nghĩ là nó không quan trọng lắm. Ở mid đối phương đang khá là ham đánh nhau, mình sẽ đi xuống dưới đi. Thực ra trong cái tình huống đổi cờ như thế này ấy, nếu mà đối phương có cướp được cờ của mình ấy, thì lúc nào mình dẫn đối phương một cờ các bạn. Tại vì số cờ mình đang hơn ấy, thì mình nghĩ là mình sẽ đi vào cờ đứng. Và có lẽ là cũng chỉ có mình đơn vị bộ binh trong game này là các bạn có thể chơi theo kiểu gọi là 1 cân 2 cân 3 thôi. Chứ còn bình thường thì nó thật là rất khó để cân. Làm choáng đạo Quan Vũ này nhá. Mình sẽ thử tấn công thử 2 đạo một lúc. Tại vì khi mà mình tấn công đạo Richard, sĩ khí của Richard nó xuống rồi ấy, mình có thể mình đổi sang tấn công Quan Vũ. Như vậy thì cái đạo sĩ khí của Quan Vũ ấy, nó sẽ xuống nữa. Mình sẽ thử cái chiến thuật này nhé. Tấn công con nào vào nhá, tấn công con đấy để giảm sĩ khí xuống. Thì có thể là khi sĩ khí giảm xuống ấy, thì sát thương của đối phương gây ra nó ít đi ấy, thì mình cũng không quá lo. Hiện tại là mình thấy đang khá là ổn nha. Khi mà đối phương đang có 4 đạo sĩ khí thấp. Mình thì không phải quá mạnh, nhưng mà có vẻ như chiến thuật này ổn các bạn. Đó là thay vì các bạn tấn công một đạo đến chết ấy, thì các bạn có thể chia ra đánh mỗi đạo một vài phát. Thì như vậy các bạn thấy này, sĩ khí của đối phương giảm khá là nhiều. Và lượng sát thương đối phương gây ra mình thấy là khá là yếu đấy. Mình thấy yếu đi khá là nhiều đấy, tại vì game họ cũng thống kê rồi mà. Nhưng mà bù lại thì sát thương của mình này, hiện tại Quan Vũ của mình cũng đã về mo rồi. Nhưng mà mình vẫn còn có CM khá khỏe. Mình sẽ cho CM hồi máu đi. Quan Vũ hồi máu đi nào. Mình sẽ cho 2 đạo hồi máu nha. Hiện tại vẫn dẫn 3 cờ, còn 2 phút. Bám đuổi 1003. Khá là căng thẳng nha. Được, mình nghĩ là cái chiến thuật mà đánh cho đối phương giảm sĩ khí ấy, nó là một cái kỹ năng chiến đấu mà anh em có thể là lưu ý ở trong cái chế độ chơi này. Tức là thay vì đánh một đạo của đối phương đến chết thì các bạn có thể chia ra đánh mỗi đạo vài phát. Như vậy đối phương sẽ bị giảm sĩ khí. Rồi. Mình sẽ kệ nha. Mọi khi là mình hay đánh mấy cái ông chạy như này này, nhưng hôm nay mình không đánh nữa. Xuống mình đập luôn. Xuống cấp cờ thôi. Đây, đối phương đang muốn hồi máu. Mình sẽ không cho đối phương hồi máu trong cái pha này. Các bạn có thể không cho đối phương hồi máu bằng cách là các bạn tấn công đối phương một cái thôi, là đối phương sẽ bị mất cái hiệu ứng hồi máu.
và phải hồi lại từ đầu. Mình sẽ vào mình cướp cờ nhé, mặc kệ đời luôn. Chênh lệch 2007. Tuy là bị dẫn một cờ nhưng mà chênh lệch điểm này khá xa. Nếu mà đối phương chỉ hơn mình một cờ ấy, tức là mỗi giây đối phương chỉ hơn được 10 điểm thôi. Và một phút thì các bạn đối phương chỉ gỡ được giỏi lắm là 600 điểm. Mà hiện tại mình đang dẫn đối phương tới 1600 điểm rồi. Đối phương phải hơn mình 2 cờ cơ. Đúng là rank đá các bạn. Mình không biết là rank cao hơn hiện tại anh em chơi nó có vất vả không. Nhưng mà hiện tại rank đá mình thấy chơi khá là dễ. Mình sẽ chiếm full cây cờ này luôn rồi tiếp tục sang cờ của đối phương thôi. Chế độ chơi này thì mình thấy có nhiều người thậm chí còn không cần sử dụng tướng cam đồ xịn cơ. Ví dụ mình có ông này này, thậm chí là sử dụng cả Herman và Bailey ạ. Thời nay ai còn xài Herman với Bailey đánh nhau nữa trời. Nhưng mà ông ấy đang có chỉ số khá tốt 305, thậm chí là còn cao hơn cả mình. Rồi chiến thắng thì được 200 xu. Và mình đang ở rank đá, thành ra là mình chỉ được có tối đa là 1000 xu một tuần thôi. Có lẽ là mình phải cố gắng mình nâng cấp hạng của mình lên để kiếm được nhiều xu nhỉ. Đấy, MVP là cho cái ông 2 tướng tím luôn này. Rồi mình cũng được cái là bậc thầy cướp cờ ở đây. Anh em mà nên cho đồng đội team nhé. Nếu các bạn giành chiến thắng thì các bạn nên khích lệ đối phương bằng cách là cho đối phương team. Và cái xu Olympia thì mình có thể sử dụng để mình mua những vật phẩm trong này. Cũng khá là ổn, nếu mà mỗi tuần mình được khoảng 1000 xu đi thì cũng được khoảng 10 tiếng tăng tốc. Nhiều ra phết, cái này anh em nào mới chơi khá ngon này. Được đấy. Như vậy là video hướng dẫn về chế độ chơi Olympia của mình đến đây là kết thúc rồi. Và nếu các bạn muốn xem tiếp những video hướng dẫn về những tính năng sự kiện khác trong game thì có thể cho mình thêm một nút like và đăng ký kênh trước khi rời đi nha. Và cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những video sau. Bye bye.